Ok, ở bài học tiếp theo thì mình sẽ cùng mọi người đi tìm hiểu về cái 3D Stroke nha. Ở đây thì mình sẽ tạo trước một cái xoay đi. Mình chọn màu tối tối thôi. Đây, sau đó mọi người vào Effect, vào RG Chapcordia, vào 3D Stroke cho nó nhá. Trong cái 3D Stroke này chúng ta sẽ vẽ thử ở trong cái map này đi. Đó, mình sẽ vẽ thử cho nó một cái xoay đi. Đó, cái map này đi. Mình cho cái thích nét nó dày hơn. Đó, mình chỉnh cái thích nét đi, hoặc mình có thể đổi màu cho nó nhá. Đây mình đổi nó sang màu đỏ đi. Đó. Khi đấy thì mọi người có thể thấy là cái stat này nó sẽ ví dụ như cái chỉ số n này. Đó, mọi người thấy là nó sẽ chạy như này nha. Đó. Stat với n giống hệt trong các chỉ số của Chimpad nha. Ví dụ như ở đây của mình cho cái này về 0 đi. Thì mình sẽ nhấp vào đây. Mình sẽ nhấp xuống đây. Và đến đây thì mình sẽ cho nó lên đây là 100% đi. Khi đấy thì mình sẽ có được một hiệu ứng nó sẽ xuất hiện như này nha. Ok. Như ở đây thì mình sẽ ví dụ như ở đây đi. Mình sẽ xóa cái mask đi. Cái mask nó thì bây giờ ví dụ như ở đây mình biến nó thành hình tròn đi. Đó. Khi đấy thì mọi người có thể thấy là cái mask của mình nếu là thành hình tròn thì nó cũng sẽ được như này nha. Đó. Ok. Ok nha. Tiếp theo ta bật chức năng tapper lên. Ta ví dụ như ở đây mình chỉ còn cho 50 thôi. Ok chưa? Ví dụ ở đây sau đó mình sẽ bật chức năng này lên. Thì khi đấy mọi người có thể thấy là chúng ta sẽ có được cái chức năng kiểu như hình ở đây đi, offset mình cho thử lên 250 đi. Ở đây. Được không? Cái offset này mình nói sau. Ok, khi đấy thì mọi người có cảm giác chúng ta là nó sẽ có cảm giác chúng ta nó đang hình văng trăng khuyết đúng không? Tiếp theo nữa thì mình sẽ tắt cái chức năng này đi. Đó thì lập tức là mình sẽ có được cái hình C kiểu hình cầu vòng trăng khuyết nha. Đó, ví dụ đây, ok. Sau đó đây mình sẽ đổi nó sang màu vàng nhé. Thì mình sẽ được như là hình nhá. Đó, cái 3D Stroke này thì đây. Tiếp theo nữa thì mình không thì mọi người có thể vẽ một cái mask của nó như này nhá. Mình sẽ vẽ lại cái mask của nó bằng một pen tool thôi, bằng một đường line thôi. Đó, mình sẽ để nó như hình đây. Để cho thích nét nó lên. Thì mọi người có thể thấy là nó sẽ được một cái hình như này nha. Đó. Chúng ta sẽ được một cái hình như này. Khi mình tắt mũi tên đi thì mình sẽ được một cái hình thoi như này nhá. Và một cái hình đây. Hình bình hành nhé. Rồi, ok. Đó. Ngoài ra chúng ta có thể di chuyển cái chỉ số offset này để cho cái hình bình hành này nó sẽ chạy nha. Nó sẽ chạy dần và sẽ biến mất như này nha. Ok. Nó chạy theo cái chỉ số mà ta phải hiểu là nó chạy theo cái đường line pen tool mà chúng ta có sẵn đây. Mình bật lên cho các bạn xem. Ở đây. Ví dụ nó chạy hết ra khỏi ngoài đây thì nó sẽ mất. Đó, nó chỉ được hiển thị ở trong cái phạm vi cái đường line chúng ta được thể hiện thôi. Đó, cái chỉ số offset nó có ý nghĩa là như vậy nha. Thì bài học đầu tiên thì giới thiệu về cái 3D Stroke này của mình chỉ như này thôi.